Sân cỏ đời thực, bóng đá và nhân cách. Bóng đá hay mang về nhiều thành tích, không có nghĩa là gặp lỗi lầm sẽ được tha thứ. Việc dùng những ngôn từ chợ búa, coi bạn tình như món đồ, nhờ quản lý xem thông tin và tư vấn, thì chắc chắn là một hành vi rất khiêm nhã và không thể chấp nhận được. Rolando de Lima là một cầu thủ khác người trong bóng đá. Nếu thời điểm đỉnh cao thì Rô béo gần như là không thể ngăn chặn. Và cụm từ không thể ngăn chặn ấy cũng ứng vào trong tình trường. Chính cầu thủ vĩ đại này cũng dính vào vụ bê bối quan hệ với hai cái gọi tại sân Nou Camp. Hay như là chuyện tình của João, hoàng đế Adriano, Robert, đều là những cầu thủ vô cùng nổi tiếng ở cả khía cạnh trong và ngoài sân cỏ. Và điểm chung của họ là gái, sex và bia rượu. Nếu người Argentina coi Maradona là anh hùng dân tộc, nhưng gã lùn thì có vô số những bê bối đời tư, từ chất kích thích đến gái gú và giao lưu với các băng đảng mafia. Mặc dù vậy thì vị thế độc tôn của bàn tay của Chúa ở trong lòng người hâm mộ Argentina vẫn luôn lớn hơn những vị thế của Messi, Batistuta, Mario Kempes đạt được. Và dĩ nhiên, nếu nhìn theo khía cạnh đời tư của Maradona, thì bất cứ cha mẹ nào ở quốc gia Nam Mỹ này cũng không muốn con em mình bắt chước theo thần tượng này. Và đặc biệt trong môn thể thao vua, thì hẳn người hâm mộ không thể quên được những trường hợp như của Ryan Giggs, huyền thoại của Manchester United, đã giàn díu với em dâu của mình, cắm sừng em trai ruột trong suốt 8 năm rồi. Hay như là chuyện của Ron Terry, thủ quân của đội Chelsea, đội trưởng đội tuyển Anh cũng cắm sừng chính đồng đội và cũng là bạn thân của mình là Wayne Bridge. Và dĩ nhiên không thể bỏ qua cái tên Cristiano Ronaldo, huyền thoại vẫn còn đang thi đấu, đếm không hết những bê bối liên quan đến tình ái. Và thực ra thì nếu ai là tín đồ thường trực của Túc Cầu giáo sẽ thấy những bê bối liên quan đến gái gú, rượu bia là vô cùng bình thường. Thậm chí chính những điều đó còn khiến bóng đá trở nên đáng xem hơn. Nhưng đó là ở phương trời phía Tây, nơi mà mọi thứ trở nên thoáng hơn. Còn nếu xét về khía cạnh sân cỏ, họ đều là những huyền thoại không thể chối cãi. Nhưng khi gặp bê bối thì huyền thoại cũng sẽ phải chịu sự chỉ trích, mắng mỏ hơn những người bình thường. Vì họ là người của công chúng, đại diện cho môn thể thao lành mạnh, và còn là hình ảnh của câu lạc bộ hay đội tuyển quốc gia mà họ đang thi đấu. Đá bóng hay và mang về nhiều thành tích không có nghĩa là gặp lỗi lầm sẽ được tha thứ. Hay như là Marco Icardi, cựu đội trưởng của Inter Milan, hiện đang thuộc biên chế của Paris Saint-Germain, đã bị cấm cửa lên đội tuyển quốc gia vì cướp vợ của bạn thân là Maxi Lopez. Và cảm giác trong vụ việc lần này thì có rất nhiều thứ không ổn. Và có một điều chắc chắn rằng tên hacker lần này đã vi phạm quy định của pháp luật Việt Nam, nhưng không thể lấy việc hắn sai để bào chữa cho hành vi sai trái. Khi bị phanh phui ra, hắn sẽ phải bị chịu trách nhiệm trước pháp luật, trước hành vi của hắn. Còn người bị phanh phui thì sẽ phải chịu trách nhiệm trước những người hâm mộ, dư luận, gia đình và cả bạn gái. Rồi nhiều người sẽ nghĩ rằng chính vì tên hacker đó tung ra bằng chứng mới khiến cho cầu thủ gặp bê bối, chứ nếu không thì chẳng ai biết được. Đó là lối suy nghĩ bao biện và rất thiếu trách nhiệm. Và vụ việc lần này đã khơi ra những luồng tư duy thất bại của một đám người coi phụ nữ là một món hàng, hay như là một thứ đồ chơi, và đồng ý rằng với một cầu thủ trẻ có danh tiếng, có tiền tài, thì việc quan hệ với ai là việc hết sức bình thường. Nhưng việc dùng những ngôn từ chợ búa, coi bạn tình như món đồ chơi, nhờ quản lý xem thông tin và tư vấn, thì chắc chắn rằng đây là một hành vi rất hiếm nhã và không thể chấp nhận được. Rồi một đám đàn ông khác được thế là vào chửi với phụ nữ và đánh đồng toàn bộ những người phụ nữ khác rằng con gái bây giờ chỉ ham tiền, chỉ cần tiền là có thể lên giường với bất cứ thằng đàn ông nào. Độc thân thì có thể tìm bạn tình một cách thoải mái, nhưng có người yêu rồi thì lại là một nhẽ khác. Hoặc là cứ gọi đang trong thời gian độc thân đi chẳng hạn, thì việc lựa chọn bạn tình theo cái kiểu lựa em này không được thì sẽ đến với em kia, và nói với quản lý rằng làm chuyện ấy ở đâu và làm như thế nào, lại còn lách luật cách ly xã hội thì đúng là chẳng thể bênh được. Và điều hủy diệt thế giới này không phải là sự vững mạnh của cái xấu, mà là thái độ dửng dưng của những người thiện lành. Và rồi một xã hội sẽ lùi bại khi mà người ta đứng lên để bảo vệ cái tốt thì lại nói là đạo đức giả. Và dĩ nhiên chúng ta không thể phủ nhận hay đánh giá thấp những gì mà một cầu thủ đã đem lại vinh quang cho bóng đá nước nhà, nhưng cũng không vì thế mà tảng lờ đi những cái gì sai trái. Và đem lại thành tích thì đã có khen thưởng, còn làm sai trái thì sẽ phải chịu và thưởng phạt một cách vần mình. Họ vẫn sẽ thi đấu vì nước nhà,
vẫn khoác áo có quốc kỳ ở ngực trái. Và dĩ nhiên hàng triệu người hâm mộ vẫn sẽ đến cổ vũ và động viên họ. Và khi nhắc đến cầu thủ đó thì chúng ta không thể chối bỏ tài năng, công hiến và thành tích mang lại. Nhưng nếu nói đến chuyện đời tư và tình cảm thì chắc chắn rằng một gã đàn ông rất tồi. Và tôi nhớ đến một cầu thủ, khi một phóng viên cố tình gài bẫy cậu ấy và nói về chuyện tình cảm thì cậu ấy vẫn một mực khẳng định rằng em chỉ muốn mọi người chú ý đến em ở trên sân cỏ mà thôi. Chuyện nổi tiếng quá sớm bị truyền thông đánh tơi tả vì một bê bối ngụy tạo liên quan đến nam sinh, rồi bị thắc mắc đời tư, bị chỉ trích nặng nề vì có thời điểm phong độ trồi sụt, và bị chế nhạo khi đi phát tờ rơi ở ga tàu điện, rồi bị nói là ảo tưởng khi đi ra nước ngoài, để rồi ngôi dự bị một cách liên miên. Những cậu này vẫn vươn lên, vẫn thi đấu yên lặng và không tỏ ra sợ hãi, đầu hàng, và rồi kết hôn với một người phụ nữ bên ngoài thế giới hào nhoáng kia. Người anh của Quang Hải trong tin nhắn hacker tiết lộ thường xuyên xuất hiện tại những cuộc vui và những bữa tiệc của các cầu thủ nổi tiếng. Nhiều đoạn tin nhắn riêng tư của Quang Hải đã bị hacker tiết lộ trên mạng xã hội sáng ngày 23 tháng 6. Và trong đó thì có một nhân vật tên là Trần Hoàng Quân trong đoạn chat nói chuyện được cư dân mạng hết sức chú ý. Nhân vật Trần Hoàng Quân trong đoạn trò chuyện được kẻ hack Facebook của Quang Hải tiết lộ là một trong những người thân thiết với nhóm cầu thủ như là Quang Hải, Đức Chinh, Bùi Tiến Dũng, Đoàn Văn Hậu. Người này thường xuyên đi ăn và xuất hiện tại những bữa tiệc tập thể của hội cầu thủ rất nổi tiếng. Và ngoài ra thì ông cũng theo chân các đội tuyển trong những giai đoạn giải đấu rất quan trọng. Và thi thoảng có vài bài bênh vực các cầu thủ trên trang cá nhân của mình. Và bên cạnh đó thì Trần Hoàng Quân cũng là em trai của người chị thân thiết với Bùi Tiến Dũng, Hà Đức Chinh, từng khiến cư dân mạng dậy sóng vì những phát ngôn như là so sánh Tiến Dũng với Cún, hay là nghi vấn can thiệp vào trang cá nhân của cầu thủ để viết những bình luận không đúng với mục đích của người hâm mộ. Và trong đoạn tin nhắn bị lộ trên mạng xã hội thì người anh Trần Hoàng Quân liên tục có những lời bình phẩm về những đối tượng mà cầu thủ này để ý. Và ngoài ra thì nhân vật này còn tác động không ít đến các bài đăng trên mạng xã hội của những người em của mình. Và nhân vật kể trên, Trần Hoàng Quân, thường xuyên đồng hành cùng với Quang Hải. Và anh này cũng luôn rất thân thiết với các cầu thủ nổi tiếng khác như là Bùi Tiến Dũng, Hà Đức Chinh. Huấn luyện viên trưởng của Hà Nội FC, Quang Hải có thể bị xáo trộn tâm lý, nhưng đội bóng luôn sẵn sàng để bảo vệ cho cậu ấy. Huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm của Hà Nội FC cho biết sẽ bảo vệ Quang Hải sau sự cố bị hack nick Facebook rất đáng tiếc đó. Ai xâm phạm đến đời tư riêng tư của Quang Hải thì chắc chắn sẽ phải chịu tội trước pháp luật. Quang Hải là một cầu thủ chuyên nghiệp và có lẽ cậu ấy sẽ có xáo trộn tâm lý một phần nào đấy, nhưng câu lạc bộ Hà Nội và ban lãnh đạo thì vẫn luôn động viên và bảo vệ cho Quang Hải. Vị chiến lược gia gốc Thanh Hóa cho biết Hà Nội FC đang trải qua quãng thời gian rất khó khăn thực sự khi thiếu vắng nhiều trụ cột vì chấn thương. Và trong trận đấu với Bình Dương vào ngày mai ngày 24 tháng 6 thì đại diện của thủ đô chắc chắn sẽ không có sự vụ của 5 cái tên như là Omark, Meset, Thái Quý, Đức Huy và Văn Đại. Một số cầu thủ gặp chấn thương và mức độ nặng nhẹ khác nhau, nhưng chắc chắn họ sẽ không có thể có tên trong đội hình xuất phát. Với lực lượng ở hàng phòng ngự như hiện tại thì chắc chắn Hà Nội FC sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Như các bạn đã thấy rằng hàng công của Bình Dương chơi rất tốt, họ đã ghi tới 5 bàn vào lưới của Hải Phòng. Hà Nội FC thì vẫn cần thêm thời gian để hàng thủ có thể hoàn thiện tốt sau khi có rất nhiều thay đổi. Đình Trọng, Duy Mạnh chấn thương, và để 4 gương mặt mới tanh đá với nhau ăn ý thì cần phải có thời gian. Huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm cho biết thêm.